Ok, chào các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục chơi Assassin's Creed Valhalla nhá. Mấy ngày hôm nay bận nên là lâu ra clip. Ui, cái gì đấy? Gì vừa vào game mày làm gì đấy? Đây là cái con sói trắng mà mấy tập trước mình cứu đấy. Mình cứu thoát đấy, bây giờ nó trở thành cái pet của mình rồi. Ok các bạn, nói chung là bây giờ vẫn là mở rộng liên minh thôi. Cũng không có gì làm cả. Chả có gì làm cả nên là tôi sẽ cứ mở rộng liên minh thôi. Đấy, kết giao thêm những người bạn mới. Hoàn thành rồi này. Sức mạnh đề nghị 20 này. À, cái này 250 này. Ok, chốt đơn nhá. Tôi thích đánh nhau với những kẻ địch mạnh. Willy à? Willy là thằng nào? Willy là thằng nào? Tôi không quen. It is worth recalling that his father, Heminger Jarl, would be a formidable ally. Có thể nói đây là cái con game mà mình làm lâu nhất. Đến nay cũng phải hơn 20 tập rồi. Ok. Mỗi một tập làm game của tôi ít nhất là phải hơn 1 tiếng. Đây là ít nhất là 1 tiếng, và nhiều nhất là khoảng 2 đến 3 tiếng. Good. They will be pleased. Rồi, lên đường tới Snottingham. 3.100 cây. Quên, 3.100 mét. Ui, ngay đây luôn này. Ngon, có cái cảng. Có cái cảng teleport luôn. Bây giờ là chỉ có đi kết giao liên minh rồi là nhận những nhiệm vụ mới thôi. Không có gì làm cả. Thì tôi nghĩ đây là một trong những nhiệm vụ chính mà. Nên là cứ làm thôi. Nói chuyện với hai thầm về những mục tiêu tiếp theo. Nói chung là mình đây này, phải giết cái bọn trong cái hội giáo phái này. Đấy, khi mà mình giết được một đứa là mình sẽ được cái huy hiệu. Tích lũy đủ huy hiệu là mình sẽ gặp hai thầm để mình nói chuyện với nó. Hai thầm với Basim đấy. Basim trong Assassin's Creed Mirror đấy các bạn. Nếu mà các bạn nhớ. Đâu rồi chả. Có vãi lìn trước mình đang định cộng vào cái gì nhỉ? Cái này là cộng rồi này. Underline âm thầm. Trước mình định cộng cái đéo gì nhỉ? À, cái này được này. Tức là mình đang dương cung thì bất tử đúng không? Ok, chốt đơn nhá. Chốt đơn. Rồi. À, từ. Ở đây có thằng giáo phái này. Mày chết rồi con ạ. À đâu phải. Vẽ lên là mình chiêu mộ các kiểu mà. Thôi cứ chiêu mộ đi. Chiêu mộ zombie Viking. Được chưa? Được rồi đấy. Mình cứ tưởng bọn giáo phái. Trong nhà này sao? À không phải. Ở trên kia. Hay là trong này ta? Mình cứ đi vào đây xem nào. Này dấu hỏi chấm này cái gì đây? À, cái thông tin. Sách trí thức đi. Rồi. Để nói chuyện với mấy người này nào. Is that a bottomless stomach I see? You win if you can down it faster than me. Thằng này gặn ống rượu. Thôi. Smell that fear. Palpable. Thanh niên gạ thi uống rượu. Tự nhiên đi chậm. Đây. Ở đây. Ê, nói chuyện gì? Đi vào cái góc lác. Trích Vi. A friend of old is a good omen. Look at this. Your chin grass might be mistaken for hedges now. But a healthy Jarl beard it is not. And what of Billy? I was happy to get his message.
Các bạn này, mấy cái thằng Tây nó toàn để râu rậm nhỉ. Và cái râu nó mọc rất là nhiều, rất là rộng, thậm chí còn nhiều hơn cả tóc. Mà nhìn nó không khó chịu nhỉ. Mình nhìn có cảm giác khó chịu ấy, bởi vì là mình mọc một tí râu thôi là mình đã cảm thấy nó ngứa ngáy. Không, thực ra thì không phải ngứa ngáy mà là kiểu nó cứ bị vướng, bị khó chịu ấy. Nhất là cái lúc ăn uống, nên là mình toàn cạo trụi râu luôn. Nên bọn em để râu cực kỳ rậm thế này mà không khó chịu nhỉ. Kiểu chắc thói quen này. Với cả là mấy thằng Tây thì thường chúng nó cạo chọc đầu với cả để nhiều râu ấy. Ngược đời vãi. Có những đứa mà râu nó che kín mồm luôn, đéo hiểu ăn uống kiểu gì luôn. Cảm giác rất là khó chịu. Đi thôi. Thế bảo gặp Billy mà, sao lại gặp ông này sao? Câu chuyện hai vị gia. Đi theo ông này. Đi bạn này. I've traveled far, spilling the dew of slaughter. A reputation is the price of victory. Aha! Indeed! Đi đâu đây? Sao mày không lên ngựa mà đi? Chỗ này nhìn quen quen ta. Cảm giác như chỗ này mình đi qua rồi sao nhỉ? Ở đây lên tàu. Lên. I remember when Billy and I were small children. You spun many epic yarns for us over the hearth's fire. But I do not remember. Đâu thì xem nào. Đi đây, đi xuống dưới đây. Came to serve hemming a yarn. Is it a tale worth telling? It is, but a sad one. Đi đâu đây? Bọn nào ấy? Protect the convoy. Cướp à? Mấy cái thằng danh con bô lao này. Mẹ, mấy thằng cướp thủy à? Cướp biển chứ, quên, cướp biển. Mấy thằng danh con bô lao. Mẹ, kiểu vắt mũi chưa sạch mà. Bên này nữa này. Láo thật. Không biết mình là ai rồi. Không biết mình là ai rồi. Bọn này láo thật. Mấy thằng danh con. Thằng nào nữa? Mày đúng không? Vắt mũi chưa sạch rồi đòi đi cướp biển. Láo thật. Hết chưa? Còn thằng nữa kìa. Mẹ, láo thật. Rồi. Mấy cái thằng danh con láo nó quen. Đó. Vẩn. Ai ra. Lại nữa này. Chui đâu ra lâu vậy? Quên. Chui đâu ra lắm vậy? Mấy cái thằng danh con bố lao. Cái này nữa. Không có, ở bên này thôi. Đâu rồi? Đây. Kìa. Kìa, sao lại quay ra đây? Vãi. Rồi. Cái chưa? Đây nữa này. Mấy thằng chán sống rồi. Mấy thanh niên chán sống rồi. Như cái bọn này nó bị lag hay sao nhỉ? Cái bọn này nó bị lag hay sao ấy, mà nó đứng nhìn nó không bắn. Bọn này nó đứng nhìn nó không bắn.
À đây nó có bắn. Vãi lịt thật. Đó. Cái Lin đâu ra đông vậy? Mẹ mấy thằng cướp cạn. Không làm đòi có ăn à? Chúng mày không làm đòi có ăn à? Bố láo nè. Vắt mũi chưa sạch. Bắn đi đây. Rồi. Quá nhẹ nhàng. Ở trong cái xã hội này có nhiều đứa kiểu như là vắt mũi chưa sạch ấy. Nó cứ nghĩ nó là bố thiên hạ, nhưng mà nó không biết mình là nhân vật chính. Khổ. Hào quang nhân vật chính. Xuống tàu đi em. Ok. Xuống. Cập bến. Ok. What the fuck? Cập bến em ơi. Đây. Lên em ơi. Rồi. Lên. À, đợi cái thằng này, đợi thằng này. Đợi cái thằng này nó tấp vào bờ đã rồi mình mới bắt đầu được. Kiểu thế. I have orders to go to Stoneberg, but our camp is Em just đợi em ơi. ahead, so hurry on without me. Lily and Hemminger Jarl will be pleased to see you. Rừng sơ hút. Thế là giờ mình đi một mình này. Đúng rồi, đi một mình. Thằng này sống trên núi à? Chạy nhanh em ơi. Con lợn này sống trên núi. Ta trèo mẹ lên cho nhanh đi. Mũi rào. Hail! We have not laid eyes on you for some 10 winters now. Hail, friend. Lô bạn. The Pict's tower. Hem minh. Freya's kiss. À, thanh niên. Welcome. Your son sent for me, Hemminger Jarl. One of the happier messages I've had in England. I wish I could expand on this happiness with good news. But we are in the center of a storm. And yet, my old heart sings great songs at the sight of you. You look good, Eivor. Strong, healthy. Bác quá khen. My heart sings as well. It's good to see you again. Yours is a poet's heart, I am told. What a mix of spirits you have. Movement on the walls! Chuyện gì vậy? À, ra là tấn công vào đây này. Ôi, nói chung là chuyện này bác cứ để cháu. Được không? Bác với cả người của bác là cứ ở trong trại ăn bánh uống nước đi. Mình cháu vào trong đấy cháu cân cả lũ cũng được. Tầm này cháu bố đời cân cả thế giới luôn. Mấy thằng danh con tuổi gì, mấy thằng vắt mũi chưa sạch bố lao quen, hiểu không? Known me as your Jarl for an age. And I have known and loved you all since you were babes. An easy burden to bear. Let's hope you fight better than you. À đây, Vili. Thằng này. You're not slurring, Billy. Have you mislaid your ale? Today, you do not fight for me. Not for each other. Today, you fight for your children.
Fight so that they may grow. So they may be good and just as you are. For them, today, we take back Ulkerthorpe. Tryggvi and Eivor have brought us arrows and oil to bring firelight to the Picts, to feed their traps. The first to signal from the top of that tower, their war chief's weapon in hand. Nói chung là trước khi vào trận chiến thì nghe mấy thằng chỉ huy nó nói đạo lý đã, rồi mới vào đánh nhau. Nói chung là nó là cái định nghĩa rồi, nó là cái điều tất nhiên rồi. Đấy, mỗi lần đánh nhau là chỉ huy sẽ đứng lên bục giảng để nói đạo lý làm người, đạo lý về nhân gian đối với những người lính của mình, sau đây đi đánh nhau. Đấy, nói chung là xem nào, vinh quang là của các anh. Such humility. Where is the Eivor I once knew? Old times, then. And new alike. Fight, Hemminger's sons. Bring victory today. For tomorrow, we feast. Nào, tìm và giết tên thủ lĩnh Pict. Có thể gặp hắn đang cố thủ trên tháp. Ui, mấy cái thằng danh con mặt mũi chưa sạch. Bố láo quen. Đấy, thằng danh con này. Mẹ cầm cái gì đây? Mẹ mày cầm cái gậy lửa. Mẹ danh con bố láo. Ai ra, mẹ bọn này chơi mẹ nhắm bùn vào mặt à? Bọn này chơi nhắm bùn vào mặt à? Bọn danh con. Bố láo. Ui dồi ôi, thằng danh con. Thằng danh con. Bố láo. Bố láo này. Mình anh cân cả dây chạy luôn. Có vẻ như bọn này thích cầm gậy lửa nhỉ? Mấy thằng danh con thích cầm gậy lửa nhỉ? Đâu rồi? Trên đây đúng không? Mày về trên này đúng không? Thằng danh con bố láo. Mày đâu rồi? Ra đây. Rồi. Nó đâu? Trong này sao? Đéo phải. Trên này sao nhỉ? Chả biết được. Trong này thì phải. À, mày gọi cả chó ra đánh tao à? Mày đừng quên bố mày tên là sói tát. Mấy thằng danh. Được. Hãy xem Eivor mõm ra chiêu. Mấy thằng danh con. Chém ai? Ủa, bay mẹ đầu luôn. À đây, tháp trên này. Đây. Đi nhầm đường. Bắn ai đấy em? Cầm cái cung tên không vững rồi bắn ai? Thằng danh con. À, thằng này có đêm gì? Có đêm gì? Ngoài kia đang đánh nhau kịch liệt, có đêm gì? Trên này thì phải. Đấy, mấy thằng danh con nó nhẹ nhàng thôi, không có gì khó khăn cả. Đây, chắc là ở trên. Đây, tôi nhìn thấy nó rồi. Thằng danh con bố lào. Ok. Nào, mấy thằng bắt con vắt mũi chưa sạch ra đây. Tao không cần hồi máu luôn. À, mẹ danh con này. Ơ kìa, trượt rồi. Làm gì đây? Ơ kìa, làm gì đây? Mẹ thằng đần này làm gì đây? Vãi lìn, dùng cái chiêu phi hụt. Phi mẹ đây luôn. Vãi lìn. Hơi lỗi tí. Không sao, chúng ta sẽ lên lại. Đấy, như này mới chuẩn này. Đấy. Như này mới chuẩn này. Rồi. Địch yếu vậy. Chỉ có thế thôi á. You're injured. No, stop. I'm fine. There is more blood here than injury. Ôi, gục rồi, bảo không thương nặng. Pride cannot heal you, Hemminger. Only care and bandages. My clan fought well, did they not?
Rồi về băng bó đi bác ơi. Tầm này sinh mạng vẫn là trên hết, chứ còn bỏ mẹ cái gọi là danh dự đi. They love my son all the more, but he lacks the trust of our Danes, and I am running out of time to persuade them. You are sick. And you accept it. Unlike my son, he thinks me immortal because he must. He does not want what I have to give him. Was it Billy who summoned me, or you, Hemminger? I thought you would come faster if it was Villy's name you heard first. I need your wisdom, Mayfor. Your discretion. You have it, of course. There will be a thing soon, in which the nobles must name a new Jarl. And I am torn. I would have my son follow in my steps. Sao nghe cái cách nói chuyện của ông này kiểu như ông này sắp hẹo hay sao nhỉ? He follows his warrior's heart. Chỉ có những người sắp chết mới thường có nói mấy câu này. Khổ. A fine man with a mind for leadership, but his lineage is tattered, and he is less bold. Both men are honorable, but they do not hold a bearded axe to Hemminger Jarl. Let us not burden ourselves with the all-thing choice yet. Đi đâu đây? Ra đây ngắm cảnh à? Your sight is clear and your mind is sharp. Let that guide your thinking in the days to come. Vili departs for kinder downfall soon. Ride with him and talk like old friends made new. If I see any Valkyries lurking nearby, I will send them away. I can fight them off a while longer. Các bạn thấy cái view này như nào? Các bạn nhìn cái view này nó như nào? Theo các bạn thì cái view này như nào? Như riêng tôi là thấy nó hợp lý vãi lìn ra, nhìn nó đẹp, nhìn nó phê. Billy, there you are. Come, ride with me to the falls. Thanh niên rủ ra thác nước để tắm à? To these unforgiving lands. all right. But if I don't faint at the sight of them, you've oversold the view. Theo Vili. You fight with impressive skill, I should say. Mình sẽ gọi con ngựa đông tảo. Ngựa đông tảo của mình. You taught me how to fight empty air, Billy, and trees and snowdrift and the like. No. Ôi, mẹ chim này đậu giữa không trung. And a murderous tree. That's how I remember it. Any man who would call a tree murderous is a man who's had one too many blows to the head. Này teleport này. It recalls the broken wall in Norway on the road to my uncle. Từ từ xem nào. I do. Remember the Tôi định ra tôi check teleport nhưng mà thôi. Nghĩ chẳng cần đâu. It was you who got us stuck there. Searching for the chickens you let loose before the Yule feast. I'll have you remember. It's good to ride with you again, Arstick. Ít nhỏ. I told you that was meant to be a dragon's tail. It was a woody little twig in my eyes. No dragon's tail. Must I remind you of your own disrobed adventures in the pre-dawn streets of Stavanger? Eivor the Pantless. Eivor mất quần. Eivor mất quần. Eivor mõm. Mẹ, toàn những cái tên bố đời. Toàn những cái tên bố đời mà thiên hạ nó đặt cho mình. Không biết có Eivor ỉa đùn không nhỉ? 5 cái thể loại. Cười đéo gì đấy?
Đâu, thác nước đâu? Đây là chả thấy cái thác nào. Chỗ này à? Nếu phải mẹ thằng này lừa bố mẹ à? Thằng danh con lừa mình. Tưởng nó dừng lại chỗ đây. Ê, sao chỗ này lại khói các kiểu này? Sao chỗ này lại... Có chuyện gì ở đây vậy? Có chuyện gì ở đây vậy? À, vãi lìn mẹ, nó đốt nhà mình. Nó đốt nhà mình. Ok, ta đi cứu người. À, anh em yên tâm. Cứu hỏa Evo mất quần tới đây. Ôi dồi ôi. Người sống sót đây, xem nào. Cô cứu được càng nhiều người càng tốt. Đây đây, có tao đây, đây. Nó vãi lìn. Không phải, đi vào cửa sổ. Rồi, một thanh niên. Rồi, tự tìm đường ra đi, để tao đi cứu người khác. Đâu rồi? Thằng nào nữa? The fuck, mẹ không có vị trí, địa điểm làm sao mà cứu được? Trong này có thằng nào không? Đâu có ai. À đây. À, mọi người cố lên, tôi vào cứu mọi người đây. Ôi, vãi lìn rồi lắm người chết thế. Khổ. À, còn một người trong này nữa. Mọi người cố lên. Vãi lìn, thằng này mẹ ra ngoài đây rồi mà còn nằm ở đây. Ta tưởng chỉ có mỗi những cái thằng nào ở trong nhà. Vãi lìn. Từ để xem có đường vào không đã. Khổ. Nhanh lên, người ta đang cần sự giúp đỡ của mình. Mình đang là vị cứu tinh của họ. Ô, vãi lìn đéo có đường. À, từ từ vào. Vãi lìn ở trên kia. Các bạn phải vào từ trên cao sao ấy. Chuẩn mẹ luôn. Yên tâm, có tôi đây. Mọi người không phải lo gì hết. Này. Ô, vãi lìn. Từ từ, thả thằng này xuống đã. Đấy, mở cửa này ra đã. Rồi, đi em ơi. À đây, bà này bà ấy bế rồi. Rồi, ra ngoài đi, để tôi đi tìm những người khác. Hết rồi sao nhỉ? Vẫn còn. Vãi lìn gọi chim dã không có. Cái nào ta? À đây. Mọi người cố lên. Rồi. Ai nữa? Kìa. Bực cả mình, mỗi cái hàng rào ấy mà. Cái nào nữa ta? Đây là lối vào này. Cái nào nữa ta? Đâu? Cha mẹ đây, để chú cứu cha mẹ cháu. Chắc là trong nhà này này. Đấy rồi. Ôi. Đâu, vợ mày chết rồi. Vợ mày chết mẹ rồi. À, chết nằm phọt rắn này. Khổ. À, còn cái xác này ra đây cho mang về mà chôn. Đấy. Ai vợ mày đấy. À, bỏ xuống. Ý, mẹ là game. Đây. Đây này, ra đây, vợ mày chỗ này này. Đây, vợ mày này. Cái địt mẹ cái đéo gì đây, thằng ngu này. Đi vào lửa làm gì? Khổ. Ôi dồi ôi. Đấy.
now. Get to safety. Thôi, anh xin lỗi, anh không cứu được mẹ em đâu. Mẹ em chết cháy rồi. Over here. Khổ. Eivor, over here. Đây. Billy, We need to clear a path. Khổ thân đứa bé mất mẹ còn mỗi cha. Mất cha ăn cơm với cá, mất mẹ ra đường nhặt lá đá ông bơ, khổ thân. I will get the man, Eivor. Chỉ là game thôi mà. You carry the woman. Đứng tránh ra, đi vào. Rồi, Niflheim will have to để vào đâu? You Chắc là đi theo ông này. are here today. Oh, thank thee, old father. hold on to me. I can get you out. Khổ thân mẹ người dân trong này. Ma cái bọn khốn nạn nó đốt nhà. Bố tiên sư của mấy con chó. Thank you, Billy. Thank you. Bố mấy con chó. Draw breath because of you. I thought I might have to rescue you, Billy. Had I died, it would have been my time. My fate is already spun. I'm sorry, but you cannot endanger yourselves like this, lords. You have people to lead, a future to consider. The old man has wisdom, Billy. You have the full weight of this clan on your back. My father carries that weight. I do the fighting and feasting, and I am expert at both. It is good to have you watching my back again, Eivor. You see what I deal with, Eivor? The mind of a troll in the body of an Aesir. Still the same arse stick as when we were children. I'll never change. This is hardly the time for lightness, you two. We have many injured to comfort. Well, that is your domain, Trigby. I don't wish to be seen as a savior and healer all in one afternoon. The waters at Kinderdunfall will soothe my wounds. If my father needs me, I'll be there. Billy, stop. Eivor, wait a moment. Hemminger Jarl has confided in you about his health. He has. He said Billy wasn't taking it well. Billy lives in another world entirely right now. He is cracked inside and will not face the full truth laid before him. And how are you? Have you braced yourself for what is to come? I have made my peace with the future. Yes. Worry yourself with the wounded here. I will talk to Billy myself. Rồi. Thằng nào kêu cứu đấy? Thằng này à? Sao cái bọn Saxon lại ở đây? À quên. Sao cái bọn Pick lại ở đây? What the fuck? Sao cái bọn là người của thằng Pick đúng không? Đéo nào nó lại ở đây? Có hai thằng đứng như thật vậy? What the fuck? Sao hai thằng lính thù địch lại đứng ở chỗ này? Mẹ ảo thuật à? Con nào đây? À, con sói. Con báo, con mèo mới đúng. Rồi. Giờ gặp thằng kia. Tít trên này rồi. Ngựa em. Đi thôi. Thằng này ở trên núi sao nhỉ? Cái mũi tên nó chỉ lên trên này. Đúng. Nó trên núi. Uầy. Các bạn nhìn kìa. Cái kia là đang bị cháy đúng không nhỉ? Mẹ cháy cả hai nơi luôn nào. À đó, từ từ. Thì như đấy là nó chỉ là cái đèn, cái đuốc thôi. Bên này nó chỉ là cái đèn, cái đuốc thôi. Còn bên này mới là cháy này. Đấy, bên này cháy nó mới bốc khói nhiều như này. Còn bên này chả thấy khói đâu. Có tí khói chắc chỉ là cái đèn đuốc thôi.
Sống nay chết mai. À đây. The Kenta downfall is beautiful. À đây, lúc này mới đến cái thác này. Bây giờ mới đến cái thác nước. Đây. Đâu rồi? Thằng kia đâu rồi? Cái gì đây? Đâu, cái thằng Billy ở chỗ đéo nào? Cái này cái gì? Cái đéo gì đây? Father, this way. I am here. I am here. Look, I've made this Lên myself. xếp My TARDIS can, the yes. fuck? Oh, yes. Your mother said you had taken swiftly to the stack of stones. This is impressive. Phải xếp It can stand hard against the winds as well. Watch. xếp đá. A burst of blue air. Đừng nói nhiều Right. biến mẹ thì tôi nghĩ đây chắc là nó chỉ là cái event phụ thôi, nó chả liên quan. Bây giờ tìm cái thằng đây nó ở dưới này cơ, nó ở dưới mà. Nhảy xuống em ơi. Ai cái mẹ nhảy, ôi vãi lìn nhỉ, tôi đi tưởng nhảy xuống nước. Chết mẹ luôn rồi, khổ thân. Cái quả đấy là tôi định nhảy xuống nước, mà đéo ai ngờ thằng ngu này nó lại nhảy mẹ sang bên cạnh. Tất cả là tại tôi. May quá nó xếp cho khiêm chỗ này. Đây tôi nhảy ở đây này. Đi. Thôi trèo xuống vậy. Các bạn thông cảm. Mẹ cái thằng ngu này. Để tôi sẽ trèo xuống. Đéo nhảy nữa. Dỗi đéo nhảy nữa. Dỗi thì đéo nhảy nữa. Trèo mẹ xuống cho nó nhanh. Dỗi rồi thì đéo nhảy nữa. Đó, thằng kia ở đâu? Đây, nó trong này. Vãi bìu. Eivor, you found my secret haunt. I would be deaf to have not heard you singing. Your crow's cackle could awaken the dead. Và bây giờ mình mới để ý là cái kiểu tóc của thằng Vili nó rất là giống những kiểu tóc của mấy thằng trẻ trâu Việt Nam. Not at all. Nhìn rất More giống. scars, the better the boast. Look at my father, a battle-worn veteran. Đấy, các bạn nhìn cái kiểu tóc này. Và mấy thằng trẻ trâu nó hay nhuộm nữa. Nhuộm xanh đỏ tím vàng. Not in his state. These waters are magnificent, no? They comfort and heal. They are Freya's gift to man. Billy, you need to face it. Your father is dying. When he departs for the corpse hall, you will take his place, as expected. Như vậy là cái ông bác kia là sắp chết rồi. Too warm for winter living, too cold for summer. I've heard Mercia is more temperate. Dense forests, bright colors, thriving streams. Is that how it is in your settlement? You would always be welcome to live and prosper with us, but that is a matter between you and your father. I could make the old man understand. I have no desire to be Jarl, and he must accept that. You defy a long tradition, Billy. The son takes after his father. That is the way of things. Eivor. I have my own reasons to see you made Jarl. The Raven clan wants friends in England, and you are among my very best. You do not need me in that seat to secure an alliance. You and Sigurd are beloved here. Your father is dying, Billy. Now is the time to get your house in order. It is not my house.
It is the clan's house, and the clan will decide what happens next. You have a chance to end on good terms with your father. I wasn't afforded the same luxury. Don't squander it. Billy, come forth! Chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Another attack? It's your father. He hasn't got long. Come to the Ồ, longhouse. vãi lìn ông này sắp chết rồi. Nói về gặp cha lần cuối đi. I must see him before he goes. Về gặp cha lần cuối thôi. Rồi, để mình chạy trước. Đây, nhà dài đây. Will Hemminger Jarl go to heaven, Mother? Oh, dear Hemminger. Our Jarl. Eivor. Rồi, sắp hẹo rồi. To see you both together again like this. It recalls days long past. Makes me feel young again. Hold on to that feeling, and take it with you to the Hall of the Slain. You have become a great warrior, Eivor. A warrior and a leader. Worth song and verse. I had many good teachers, Hemminger Jarl. You chief among them. I beg of you now, do not let my lessons die. Pass them on. The seer is on her way, Father. She has remedies for you. Cure. Rồi, chữa trị gì tầm này? Xác định là đi rồi. Held you here, really. In one proud hand when you were fresh from your mother's womb. I've watched you grow. A dirty-haired boy, swinging sticks and running through the mud, dreaming of glory. I am proud of what you have become, son. And I am proud of what you will become. No matter. Ôi. Ôi. Bác đã về với chúa rồi. Father. Really? We must prepare for the funeral. I'll send for my clan. You call on the nobles of this shire. Giờ đi làm lễ tang cho ông bác. Mặc dù là ông bác này tôi đã biết là ai. Chỉ có Eivor mới biết. Eivor quen, còn tôi đéo quen. Tôi chỉ mới quen cách đây mấy phút thôi. Ông đã hẹo mẹ rồi. Thanh niên vẫn đang ngồi suy nghĩ các kiểu. The nobles have begun to arrive. Trukvi needs our help to see this through.
will be at the funeral pyre, overlooking the village. Chi ve đang lo liệu chuẩn bị dàn thiêu. Rồi ông này sẽ hỏa thiêu đấy. Hỏa thiêu xong là rắc cho xuống biển. Hoặc là thích rắc ở đâu thì rắc. Phải bái đấy. Đó, chỗ nào? À đây, tít ngoài này, tít ngoài này. Anh gọi mãi mới ra thế em. Lần sau không được thế nhá. Ui dồi, đạp phát. Stretch your wings. Cái địch vợ con lợn phút mẹ mày đi. Còn mẹ lợn, còn lợn ngu. Cút mẹ mày đi. Cút mẹ. Mù mắt đấy. Rồi. Bực cả mình. Đây, ở trên đây. Bô thì xử với con lợn. Đã béo là còn ngu. Phải trèo lên. À, phải trèo lên rồi. Đây. À đây, dàn hỏa thiêu đây. This journey to the halls will be heralded by roaring flames. Eivor. Drengur. Ai đây? Thank you for coming. Sudiva là con đĩ nào ấy? The sight of old friends lets my heart rest easy. We came as soon as we heard. Nói chung là cái bọn này game nó nhiều nhân vật quá, chơi lâu ấy. Đâm ra là có nhiều nhân vật, có thể là tôi sẽ không nhớ, hoặc là có thể là sẽ có những cái nhân vật nó xuất hiện lâu rồi ấy. Hoặc là có những nhân vật mà có thể là tôi đéo biết. Chỉ có nhân vật game biết thôi. The all thing must be held when the week is out and the funeral is done. The nobles of this shire will name Vili the Jarl of our clan. This assumes they will be sober after a week of drinking and weeping. It will be a grand funeral. Father will have a clear view of his lands from here. The flames will burn bright and tall for all the Shire to see. You've done well, Tryggve. This was his favorite spot in the Shire. I suppose we should get started. Our guests need looking after. I will look for you later, to save you from them once the mead has really soaked in. You are a true gift, Eivor. Thank you. Tryggve is Hemthorp's rock. With him around, the city can keep its peace. He is a good man. I must be away for a short time, Eivor. I want to retrieve something for my father. A gift. When did you have the time to make a funeral gift? It was something I had hoped to give him in life. You must see it to believe it. I brought a gift from the Raven clan. I stored it at the watchtower on the far side of Hemthorpe. Very kind, thank you. I should like to see it. I should look over the gift first. It must be worthy of hemming a jarl. There's a heaviness to your look, Eivor. What troubles you? Hemming had desired my counsel before he died. Wanted my opinion on the future of this clan's leadership. That would be Vili, would it not? Mà Vili thì lại không thích làm lãnh đạo. Tradition held, yes. Vili thì nó lại không thích làm lãnh đạo. Help the Volva with the sacrifices. Could we speak with her to ease your thoughts? It's a good idea, but let me go alone. Tí nữa game nó lại bắt mình chọn ai làm lãnh đạo thì mệt. Có thể là Vili, có thể là Chive. Cộng điểm kỹ năng đã.
Nãy tôi định cộng cái đéo gì ở trên ở dưới này sao nhỉ? Nhờ độ chiến đấu đéo phải. Con mắt phượng. À đây đúng rồi. Tầm xa này. Cung nhẹ này. Rồi, còn một điểm nữa này. Ok nhá. Cái gì đây? Nhờ lộn. Cái này thế nào? Là máu càng thấp sát thương càng cao. Gan lì hồi phục lượng 1 đã mất khi đánh trúng kẻ địch à? Cũng được, cái này cũng được phết đấy chứ. Rồi. Bây giờ làm đéo gì tiếp theo? Chúng ta nhận nhiều nhiệm vụ à? Nói chuyện Billy này. Nói chung là nhiệm vụ đéo nào cũng phải làm thôi các bạn ạ. Nhiệm vụ nào cũng phải làm thôi. Đấy, cho nên là cứ chọn là ở đây, ở dưới đây. Nhảy mẹng luôn. Không chết được mà sợ. Mấy người tránh ra. Tránh ra không mắc công ngựa nó đặc chết thì lại. Did you see that sobbing sack of meat with the roosters? What an arsehole. Trèo lên rồi. Cái lìn trong này à? Đây có đường vào này. And here, from the Raven clan. An impressive shield. It is good, but it needs a touch of grandeur. Something personal for your father. A sigil, I think. A mark to adorn the front. We need an artisan. Is there one in the village? I know a man. A master craftsman in exile. He lives in a cave northeast of Hemthorpe. I would take you there myself, but I have Isbjorn to retrieve. Isbjorn? Your father's spear? Did he not wield it at Ulkerthorpe? He lost it some winters back on a bear hunt. He hit the beast hard, but the spear stuck and the bear fled into the forest. And after all these winters, you hope to find it again and present it to the pyre. The odds are narrow, to say the least. Fret not, friend. I have a nose for these things. Seek out the exile. He'll see to your shield. Nhiều đó đây. Bây giờ vào hang. Ở bên dưới. Rồi, tao nhìn thấy rồi. Ôi tối. Đâu, lối vào đâu? Cái hang này nó chỉ có thế này thôi á? À đây. Đây. Để chui vào đây, khổ. Đâu xem nào. Úi dồi ôi. Có ai trong nhà không ạ? Đây là có vật gì đây, mình lặn xuống xem nào. Dương đồ này. Chắc là phải đi sâu vào trong này. Trong này. The exile must value his solitude, living in a hole such as this. Giống mình các bạn ạ. Giống mình cũng thích sự cô độc. Mình cũng thích được cô đơn một mình. Kéo cần ai hết.
Mình thích được tự kỷ. Mình thích khác người. Thằng lồn này nó sống trong cái hang sâu vãi lìn ra. Ô cụ. You are a difficult man to find. Ẩn sĩ. Này bị câm à? I was told you are a master craftsman. I seek an etching on the shield to celebrate the life and death of Hemming Jarl. À, không bị câm, nói được. Mẹ tao tưởng mày bị chó cắn rách mồm rồi chứ. Xếp một ụ đá hình tháp địt mẹ. Vãi lìn, xếp đá. Từ từ để tôi xem nào. À đây, nếu mà xếp kiểu này thì dễ. Rồi. Ok. À đây. Rồi. Rồi. Your heart is not yet steady. How could it be at such a time? Hemming Jarl's heart never wavered. Who are you? A friend of Hemminger's? Or a man exiled by his order? It does not matter who I was. I am nameless now. Làm gì mà phải bí ẩn thế? You have not yet answered me. Chắc lại đi trộm gà trộm chó mà bị người ta bắt được, người ta nhốt vào đây gì. Thanh niên chắc trộm gà để nướng ăn mà bị phát hiện nên là bị cho vào đây kiểu lưu đày. How will you remember him? By his determination to keep his clan safe and his people celebrated. The mark of vague visir. Sights never lost. Is this your decision? Yes, I choose this one. I will begin. Chặt bừa cho xong đi. How did you come to be here? Fate. Số I phận. was given a death sentence. Tôi đã bị phán quyết phải chịu tội chết. Unfairly, Tôi cảm thấy không công bằng. but a man was killed. Tôi chỉ trộm chó tôi ăn sống qua ngày nhưng mà bị người ta bắt. Kiểu thế. The villagers did not. My sight and exile. That was our compromise. Thank you for this. His son will take his place. That is for Billy to decide. Lily has no say. Fate has already decided. Hemminger will be pleased with our gift. I wonder if Billy has found his spear. Đây có đường ra này. 2 điểm kỹ năng này sẽ cộng vào cái kia đi. Mẹ cái điểm kỹ năng game nó làm mà không phải tìm mệt. Đây gan lì đây. Rồi. Mẹ nó làm cái điểm kỹ năng trông đau hết cả mắt. Chắc là đi ra đi lối này này. Rồi, đây có chỗ kìa. Rồi, chúng ta sẽ làm nhiệm vụ tiếp theo. Xem nào. Quay về đây thôi.
Rồi, gãy mẹ chân rồi. Đứng dậy em ơi. Tránh đường, tránh đường. Ở đây có chuyện gì vậy? Our strong feelings for Hemming come with much grief. Đây có chuyện gì vậy? Người dân tụ tập đông vậy. Too festive and too soon. Fires, fights, and every man soaked in mead. This has gone too far. Hemthorpe could burn before the pyre's lit. Gods, have I failed my dear Jarl? Peace, Turkvi. I will do what I can to calm things. Xem nào. Bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Sunan, guide me. Đầu tiên là bên này. Đây chăng? What a perfect figure you have. Steve đa tình. Powerful. Perfect. Me? Yes. I cannot help but wonder if Đối đáp à? How do you mean? I draw smiles from the women and winks from the Tôi men. khiến phụ nữ phải nở nụ cười và đàn ông phải nháy mắt. Tôi là một các kiểu. If you fancy a round, then approach and come. Biến mẹ đi. Ở trong này. Chuyện gì ở đây vậy? Thanh niên bị gà tấn công à? Dragons with mighty claws, save me from their wrath. Thank you, mighty Thor. You've saved. Tao không phải Thor, tao là Evo tụt quần. Cái này xong rồi à? Bên này nữa. Tôi tưởng chỉ có đá gà thôi chứ, đây có cả đá gà với người à? Ở bên này này. À, đây cháy nhà các kiểu này. Đây có chuyện gì vậy? Nó bắt mình ôm cái này làm gì ta? Đến đây à? Voda là cái đéo gì đấy? Yes, a most potent drink distilled from grain by the roots of Kiev. Dip your horn and have a drink. Cái thùng này là cái thùng nổ mà. A bit of drink in the belly never hurt. What the fuck? Show me. Trên đây nữa. Để bắt mình chạy đi chạy lại là biết làm cái đéo thì nãy đến giờ cảm thấy hơi bị mất thời gian đấy. Đây, trong này. Để tôi nhìn thấy có chìa khóa này. Đấy, dân làng lại kiểu như là phẫn nộ vì là có thằng nào trong này nó làm gì đấy. Giờ mình sẽ mở cửa xem nào. À đây. Đây. Ra đây em ơi. Ra đây em ơi. À, đây có chuyện gì? Mày không làm sai, làm sao người ta đến đây người ta gây sự? Yes, I'll walk. Don't hurt me, please. There's a key there. Nếu anh mở. You open the door, Oh my God. Thằng này chắc là trộm chó hay là trộm gà bị người dân nó bắt được. Đi ra đi em. Nhìn đéo thì nhìn. Tao có gì đâu mà nhìn. Tao chỉ là hơi bị đẹp trai một tí thôi mà.
desecrator. Nó làm gì đấy? Enough. Let him speak to explain himself. À, mà tao mày làm gì? Tôi chỉ muốn ông ấy tự do bay lên vương quốc của Chúa thôi. Drench his body with your filth waters. À, vẩy nước lên xác của ông Hemming. Sức giàu. Never inflict your Christian mysteries on a dead Norseman. But I only... These are your neighbors. Respect them. Learn their ways. And you will draw breath long into old age. Oh no! Ôi, bị đấm vỡ mồm rồi. Ôi, đánh đi biết sống hay không? Ui. Thôi, cứu nó. Khổ. Để sau chờ em nhá. Mẹ lần sau nhập ra tùy tục nhá. Bây giờ gặp Chi Ve. I've calmed the guests as much as they can be in their grief. They mourn. It is to be expected. Still, thank you. And how do you feel, old friend? I mourn more deeply than most, I think. Hemminger would be proud of what you have accomplished here. All you have done for him. I hope so. This ache will pass, Trygve. With time. Yes, it will. Và chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Tìm nói chuyện với nhà tiên tri. Nghe đây thôi. Đâu rồi? What the fuck? Ở bên này mẹ lại bị tìm tiếp à? Để xem nhà tiên tri là thằng nào. Rồi chắc tôi nghĩ là không cần phải lên ngựa đâu. Đấy ta. Nhà tiên tri ở nhà một mình một nhà luôn. Nhà xịn thế nhỉ. Cái nhà này nhìn quen quen nhá. Đúng rồi, tao là sói cáp. Tao là Avo tụt quần. Bà đang nướng gì đấy? A slaughter must be made. Many sheep at the bottom of the sleeping Jötun, before the pyre is lit. Follow. Đi theo nhà tiên tri các kiểu. Ôi, đây là đầu con gì đây? Sừng này chắc là đầu dê à? Mà nhà gỗ thì nó thường hay treo đuốc nhỉ? Bởi ngày xưa không có bóng đèn mà người ta treo đuốc để thắp sáng. Nhưng mà nhà gỗ người ta thắp đuốc kiểu đấy thì người ta không sợ cháy nhà. Con ngựa này cút mẹ đi, lúc cần thì mày không biến đi. Biến mẹ đi. Bực cả mình. Bây giờ đi thịt kiều à? Ngon. Đấy, sắp có thịt kiều ăn rồi. Không thịt kiều à? Đây. Khiếp mẹ nói vài câu phát con kiều đi theo luôn ạ. Ghê vậy. Không cần phải dắt hay là lùa. Luôn. Nói vài câu phát nó đi theo luôn. I see what need be seen, when it need be. A great gift. A great burden. Did Hemminger Jarl consult you often? Did he unburden his woes? We spoke often. Yet too often he left with more burdens than he brought. He worried about the future of his clan. About who would be Jarl. Speak less, lest our words draw foul spirits to dog us. As you wish. Ui dồi ôi. Khiếp. Volva, Your heart is restless. Your mind clouded. You seek more than a guarantee of good omens. I seek the gods' wisdom. You wish to know who would best serve this clan as Jarl. I do. Between Vili and Trygve, there's no clear choice. We stand in the shadow of the giant, the great keeper of secrets.
Here, you'll find a drink of the resounding sea. Uống gì vậy? Ascend the sleeping Jötun, consume Địt the mẹ, lại waters, bắt tao đi đâu nữa đây? and meditate at its Mất thời gian thế. peace. Do not seek answers. Rồi, bây giờ đi uống nước. Khổ. Thiền định trên đỉnh núi cách kiểu. Đâu, đỉnh núi đâu? I need your eyes, my friend. Nếu biết chỗ nào này. Mà tôi nghĩ là phải lên trên này. À đây đây đây. Cứ lên đây đã để tính. Chắc là lên trên này đúng không? Tôi đoán thế. Chắc là phải lên tít trên kia. À đây có điểm teleport luôn này. Hợp lý mẹ luôn. Lên đấy mình thiền định trên đấy luôn. Sao đây? Tự nhiên dạo này tôi lại thấy thích mấy con game mà kiểu Assassin's Creed các bạn ạ. Nên là tôi nghĩ là tôi sẽ cố hoàn thành xong cái con Valhalla này. Xong rồi tôi sẽ tìm thêm một con Assassin nữa để tôi chơi. Có thể là Assassin's Creed Origin chẳng hạn. Đấy. Hoặc là nếu mà các bạn có game gì hay thì các bạn cứ comment ở dưới thì tôi sẽ chơi. Thoải mái thôi. This is the summit. To seek an answer, I should clear my mind. Đồng bộ trước. Đẹp vãi lìn thề. Rồi. Ai đấy? À, cái ông Hamming. Hemming Jarl, is it truly you? Of spirit, not of flesh. Why have you not reached Odin's hall? I will in time. As the flames of my pyre burn, I will ride the path of wood smoke to the All-Father's Hall of Champions. I'm grateful to see you once more, Jarl. I struggle with the task you set before me. To choose your heir is not an easy thing. One man is beloved, but does not want the task. The other man is fit for the task, but is not favored. I could not give you any more counsel in life, Eivor. So too in death am I rendered silent. Forget wise counsel and rational arguments. What does your heart tell you? My heart is stopped. It says nothing. This should not be my decision, Hemminger. The choice was always yours to make. You were their chief. As Sigurd is your chief. But that does not quench your appetite for glory as you covet his place upon the high seat of your clan. I do not seek to replace Sigurd. Fate weaved our futures long ago. We are only following its pattern. Yet you see it coming. You welcome it. Shall I renounce my faith then? Abandon the path to glory I walk? No. I want you to die in defense of it. Ui dồi ôi. Ôi dồi ôi, bác ơi, bác ơi. Bác ơi. Ui dồi ôi. Vãi lìn, bác không. Mình đang định để bác xuống dưới vực sâu để chết luôn nhưng mà không được bạn. Không được, bây giờ phải đánh rồi.
Bây giờ là phải đánh nhau rồi. Đấy, bác teleport. Bác teleport à? Uầy, so tài bắn cung à? Ok bác, nếu bác đã thích. Nếu bác đã thích thì cháu chiều. I trusted you to make the right decision. I still do. Bác đâu rồi? Vãi lìn mẹ. Thôi ra tận nơi chơi luôn. Bắn cung mất thời gian. Bắn cung là mất thời gian lắm. Ra đây đập chết mẹ bác luôn. Ủa, khiếp. Bác đâu rồi? Ủa, mẹ bác lại chạy ra đây rồi. Bác chơi gì kỳ vậy? Bác thích bắn cung hơn là thích cận chiến. Rồi, đứng đây bắn thôi. Còn có 10 mũi tên, nếu biết có xử được bác không? Cấu được 1/3 máu của bác rồi. Có đây spam thôi. Rồi, phát nữa bác chết rồi. Ok là You pushed me, Heminger. I never intended this. Have no regrets. Đéo nghĩ là phải đánh nhau với bác ở trên này đâu. You have given me the great battle death I sought in life. You old fox. Was that the point of riling me up? Cái gì đây? Cha chúng sinh. Uầy, thằng nào đây? Hào quang các kiểu. Ôi, nó bắt mình chọn rồi. Game nó bắt mình chọn lựa xem ai là thủ lĩnh của gia tộc Hemming rồi. Có thể là nó sẽ bắt mình chọn, một là Chive, hai là Vili. Ra quay lại. Đây, ở đây có cái chỗ nhảy này. Đấy, thì nói chung là tí nữa mình phải chọn ra một người thủ lĩnh mới của gia tộc. Đấy, nếu biết chọn ai bây giờ, không biết có liên quan đến câu chuyện game không. Mà nhắc lại nhớ đến thanh niên gì nhỉ? Sigurd, đúng rồi, thanh niên anh trai kết nghĩa. Mẹ biến mất tích từ đầu game đến giờ, chả thấy mặt mũi đâu. Với cả là cái bà tiên tri, bà ấy bảo là mình sẽ phản bội Sigurd. Cái biết là như nào? Sudiva, đúng rồi, Sudiva là cái con cái thuyền đúng không? Này cái thuyền đúng không? Vác hẳn cái thuyền lên đấy để thiêu xác của ông Hemming à? Chịu chơi phết nhỉ? Odin Rest. Đây. Did you consult the Volva? Phải rồi. And were your questions answered? Đéo biết. Some questions were answered. Others I must answer myself. Do you think there's a place for Vili in our settlement? He expressed a desire to live and work with us. Will he not be Jarl of this shire before the day's end? That remains to be seen. Some are more eager to see trickery in the high seat. Eivor, Tryggvi has no intention to lead.
He feels duty bound to follow his master into death. Absolutely not. My father would never allow such foolishness. How else can I honor my Jarl, old as I am? This is no country for me. The future is yours, Vili. The frames of this Mình sẽ phải chọn một trong hai ông này. Game nhiều khi nó cứ thích làm khó người chơi thế nhỉ? Đậu xanh rau muống. I will not let you sacrifice yourself. Do you forbid me as a friend, Vili? Or as our new Jarl? As a man who would see you come to your senses. Vili. Lại chọn rồi, đậu xanh. Each man wears one of Hemminger's boots, with both men unwilling to seize the other. Does the world need such useless, dithering men? Why not stake a claim yourself? Take this shire for your own. It is not my place. Your place is anywhere you lay your head, any hill you summit, any silver you take for your own. Do not limit yourself to niceties. Nottinghamshire deserves a leader to admire, a man the people can trust. Most love Billy, and he loves them, but he lacks the will to be leader. Billy thiếu ý chí để trở thành thủ lĩnh. But does he wish to? And Trigvi. Còn Trigvi thì kiên quyết, sáng suốt và trung thành với di sản mà Hâm Minh để lại. Almost to fault, but he is old, and his thrill for living has fled him. Hardly inspiring. You cannot! I will not allow it! I am not asking for your permission, only your forgiveness. Gods, Eivor, put a stop to this fool's death wish. This is no small decision, Trugvi, and not without great cost. The Shire will be diminished without you. But I have nobody left. My life's purpose lies dead upon that pyre. That is not so. When people look to my father for guidance, who did they see him turn to for counsel? Hemminger Jarl was my rock. Yes, I gave him counsel, but he made the hard choices. If Hemminger were here, would he not urge you to wield this wisdom for the betterment of all? Was your vow to serve Hemminger Jarl unto death, or to serve his legacy in life? I will stay. You have wisdom, Eivor, more than I could have guessed. Có như nào nữa? Chỉ thế thôi à? Rồi sao nữa? Rồi. Đến ban đêm rồi. Eivor! Sunniva. Picts were spotted moments ago, lurking in the thicket. Vili gave chase. Stick. You should have roused me first. Show me where he Cái went. bọn Pick nó xâm nhập vào đây rồi. The dark is lousing with Picts. Cái bọn Pick. Tao sẽ giết sạch chúng. Mình tao cân cả thế giới luôn. His rage has consumed him, Eivor. All this anger, this sadness, it has truly taken form. Our stick was never one to temper his emotions. This was bound to happen. I should have been more vigilant. Do not blame yourself, Drengur. He always had me to watch his back. His children, and again now. If this rampage is what he needs to rid himself of the sick that binds him, I will at least make sure he does not hurt himself. Thank Odin he has the mighty Wolf-Kissed as his shadow. There are things we do for family, Sunniva. No questions asked. For you, I would have done the same. For any of the Raven clan. We know, Drengur. That is why we are sworn to you. Here, Eivor. Trên này. This was where Billy saw the scout killed and then charged after the enemy ahead. I will head back to Hemthorpe and make sure... This area is off limits. Vậy thằng Willy này, mày không phải nhân vật chính mà mày dám tự tiện đi đánh nhau với bọn nó à? Thằng ngu này. Đừng chết em nhá. Đừng có chết em ơi.
Rồi, tôi nhìn thấy một thằng. Ủa, hết cung tên mới sợ. Đây, thanh niên đang đánh nhau đây. À, mày điên à? Điên mẹ rồi. Đấy, Lìn bị dính dính đá. Dính đá là đéo ám sát được. Xàm. Còn mạnh à mày. Thằng nào nữa? Mấy cái thằng danh con. Lên. Lên. Mấy thằng danh con bố lào. Mẹ tao cân cả thế giới luôn. Ui dồi ôi, ném quá đẹp luôn. Quá đẹp. Mấy cái thằng danh con này. Ui dồi ôi. Nhờn với anh này. Thằng này nó chạy trước rồi. Còn mình Stop, Billy. They're gone. tí thôi em ơi. It is done. Pah! I've seen roosters fight with more spirit. Đi. Oddly enough, so have I. That sound. Is it thunder? Cái gì đấy? We need to fall Tiếng bước back. chân. Follow me. Quickly. Quân tiếp viện của nó tới rồi. Chạy thôi. Này để nhốt người hay sao ấy. Sao huyệt hầm mỏ Odin. Cứ để tao. Mẹ bọn nó chơi bẩn nhau. Mẹ bọn xúc vật nó chơi bẩn nha. Nó chơi ném cát. Ném cát vào mặt. Lên đây à? Đúng lên đây không? Ừ, đúng rồi. Ui rồi. Save your honey words for when we get out of here alive, Arstick. Đi nhanh lên em. Cái đạch mợ ăn nấm độc trừ máu. Mẹ game lừa. Vãi lìn game. Ah, my sword's Thunderhammer. That quickened the blood. Wild and reckless, like our first battles together. Remember the island north of Stavanger? I do. Kjotve the Cruel trained his berserkers there. Great lumbering fools, foaming at the mouth. We taunted them from the treetops. And the drunk one, remember? Naked as the morning. Froze his cock off trying to find us. Then fell to humping a snowdrift. Hai thằng ngồi biết tâm sự đến bao giờ đây? I did wonder what trouble you'd been up to. But I smiled at hearing your name. And I wondered if you had taken after your father. If you were now leading your clan. Well, you have your answer. Tôi sẽ sớm theo đuổi một con quỷ khổng lồ và để gia tộc này lại cho anh. Tức là thằng này nó không muốn làm lãnh đạo.
Thằng này nó không muốn làm thủ lĩnh của gia tộc. When my father was named Jarl, he had no one to help him, and still he triumphed. But I am not my father. I simply want to roam. Do you think Sleipnir would be Thanh niên này chỉ thích đi ngao du bốn phương thôi chứ không thích làm thủ lĩnh. Thế thì thôi, chọn ông kia làm thủ lĩnh thôi. Chọn ông tên gì nhỉ? Ông tên Chi Ve đúng không? Chi Ve. You have friends, Billy. What about Đúng rồi. Trích Vi. Me and your clan? Of course. I know that. You can't roam forever. Keep that in mind. You are surrounded by those who love you, and that will not change unless you push it all away. You speak a truth. I understand. Troll-faced arstick. A chicken Draugr. He's such voter too. Đoạn này bọn nó tâm sự thôi nhưng mình bỏ qua, không quan trọng mấy các bạn ạ. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không bị chia cắt bởi biển Bắc từ sớm? Chuyến phiêu lưu chúng ta sẽ có càn quét chiến trận vinh quang. Thậm chí tôi còn nghĩ đến việc chúng ta đã có thể là gì của nhau. I have fondly. No. I want you, Eivor. Oh. Oh, I am not BD. I like woman. I cannot say how I will feel tomorrow. Ôi, mẹ. Ôi giời ôi. Ôi chết rồi. Thôi chết rồi. Hỏng rồi. Đấy là hai thằng chơi nhau rồi. Billy, you know that this was a momentary heat. Yes. We let our passions Vãi bìu. sail. I should get back. Rest. Vãi bìu thật chứ. Gone already. Vãi bìu thật chứ. BD phiên bản Viking. Vãi lịt. Tôi nghĩ là tôi cứ tiết kiệm cái điểm kỹ năng đi. Tôi để dành cho khoảng tầm vài chục điểm cộng một phát cho nó phê. Chứ cứ mỗi tí lại cộng 2-3 điểm, mỗi tí cộng 2-3 điểm thì nó kiểu thế đéo nào ấy. Rồi, bây giờ là đến thiêu xác của ông Hemming. Eivor, my father sets forth on his final voyage. May the winds favor him. The nobles have offered up their funeral gifts. All but you. Present what you have, and the celebration may begin. Pew. I have it here. Như là nó định đốt luôn cả con tàu này sao ấy nhỉ? Đặt cái tấm khiên đã được khắc tên hay sao? Vừa nãy đấy. You are the wisest. At the hearth, the kindest. In battle, the bravest. May the sign of Bekivisir, the rune of the way, guide you to the hall of many doors. Stand at my side. Speak from your heart, Eminasan. Today we mourn the passing of Hemminger Jarl of Nottinghamshire. My father. Our father. He was a towering force. A strength to fear and admire. Now gone. Yet together we are the example of his greatness. I see him
in each of you. His love for battle, but also peace. For wisdom, sorrow, and joy. His generosity, his spirit. In you I see his life. And his love of drink. Gods, did he love drink? We are these things because he was these things. Cái phong tục có vẻ hơi rườm rà nhỉ. Phát biểu phát biếc. Chúng con sẽ đối với con cái của mình giống như cha đối với chúng con. Và khi chúng sẵn sàng, chúng con sẽ gặp lại cha. Châm lửa đi em. Rất là mất thời gian. Ôi giời ơi. Rồi, đúng rồi, đốt luôn cả con tàu này. Give him a fine farewell. Sunniva, ride to Hemthorpe and prepare the longhouse for the All Thing. The next Jarl will soon take his seat. Lại quay lại gặp Sunniva này. Vãi lìn trong này thì chờ vào thôi. Hemthorpe. À đây, bây giờ mới bắt đầu chọn người kế vị này. Have they given their jarl a fine farewell? They have. None drink so well and so deeply as Clan Hemmingerson. The declaration of succession must happen soon, before we are too drunk and exhausted to remember our names. Bắt đầu đi. I agree. Call on those who must attend. The All Thing. Eivor! You look uneasy. Burdened by grief, drowning in mead, and paralyzed by a sword. I stand between that man and Jarldom. You stand side by side, really, and one of you must step forward. My father placed us side by side because he trusted you. Thôi thì tôi sẽ cho cái thằng Chive làm một thủ lĩnh mới nhá. Còn Vili chắc là sẽ về phe mình thôi. Trygvi should be Jarl. And you should follow your own path, wherever it may lead. Off a cliff, and into the ocean if that is what you need. Some time ago, you asked about living with us.
Đấy. Khả năng là Billy sẽ về phe mình, sẽ gia nhập với trại của mình. Gods, yes. Imagine the blood and old times then, and new. Watch the look on the old man's face when he hears. Khả năng là Billy sẽ về với đội của mình đấy. I stand before you as Vili Hemminger's son, but not as a jarl. There is only one man with the needed honor and wisdom. Only one man my father deemed worthy of following him. Tryggvi, Jarl of Nottingham. May you walk proudly in Hemminger's path. What is this? Old friend, you deserve this. And so much more. Be proud. My future is elsewhere, Tryggvi. I will go with Eivor to live and fight beside the Raven clan. I do not know what to say. Sướng quá, không biết nói gì. Rồi thích bỏ mẹ ai, giả vờ. Đấy. Trông cái mặt trông hớn hở, bỏ mẹ ai đi, giả vờ nữa, bày đặt. Làm thủ lĩnh sướng quá gì. Tầm này. I serve under your banner, Eivor. Eivor, let my first decree be Hemminger's wish. Một liên minh giữa người của chúng ta, đúng rồi. Chúng ta đang trên đường tìm kiếm liên minh mà. Ngon lành luôn. Như vậy đã xong rồi đấy. Chúng ta lại vừa có thêm một đồng minh mới. Tuyệt con mẹ vầy luôn. Đấy, rồi Viking đã chiêu mộ Vili, ngon luôn. Bây giờ là về báo tin cho Ranvi này, ngon. Thế chúng ta có thêm một đồng minh mới rồi. Bây giờ là về đi báo tin cho Ranvi thôi. Ngon lành luôn. Chọn Chive làm thủ lĩnh, còn Vili sẽ về với đội của mình. Hợp lý quá rồi còn gì nữa. Không gì hợp lý hơn. Mỗi tội BD. Báo cho Ranvi thôi. Hey, Eivor. Hey, Eivor. Good to... I bring fair tidings, Ranvi. Hemminga The Jarl in ở Nottinghamshire has passed. Nottinghamshire. His clan remains allied to us. Sad news, but you made the best of it. I saw my old friend Vili on my visit. He has now joined our clan and will serve as a raider on my ship. I remember the young man. He will make a fine addition to your crew. Ok. Vật liệu thô. Ok các bạn, hôm nay chúng ta chơi đều nhá. Để mình xem nào. Thì chúng ta sẽ có như vậy là chúng ta đã có 3 liên minh rồi. Đấy, vậy còn mỗi cái này nữa, sức mạnh 20 thì có lẽ là tập sau chúng ta làm đi. Tập sau chúng ta làm nhé. Còn bây giờ thì nghỉ thôi các bạn ơi, nghỉ thôi. Nghỉ thôi. Nếu mà các bạn thấy hay thì cho mình xin một like, một đăng ký nhá. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và hẹn gặp các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.